Kính chào quý vị các bạn. Bây giờ thì cũng xế chiều rồi. Mình xin mời quý vị các bạn đến thăm cơ sở sản xuất nước mắm Nhĩ Cá Linh truyền thống Bích Tuyền. Ở đây chính là cái nơi mà đã truyền cho mình cái nguồn cảm hứng bất tận là phải quyết tâm phải làm nước mắm Nhĩ Cá Linh Mê Công. Hôm nay chúng ta cùng đến thăm cô chủ trẻ đây nha. Bạn này là một cái bạn trẻ đã tham gia cái chương trình khởi nghiệp ở tỉnh Đồng Tháp, và cũng trong cái giới khởi nghiệp ở Đồng Tháp thì hầu hết các bạn người ta đều biết đến cái tên của bạn Bích Tuyền. Và hôm nay mời quý vị các bạn vào tham quan một chút xíu và tham quan một phần công đoạn trong cái quy trình sản xuất nước mắm Nhĩ truyền thống. Có lẽ là mình sẽ xem Nhĩ, mình đã xem ủ chượp rồi đúng không? Bây giờ mình xem Nhĩ. Em. Ồ, anh nhớ trước là mình để cái lu đây đúng không? Bây giờ đã sao hết rồi? Đó. Cách đây khoảng 1 năm rưỡi mình có đến trời dạ. Lạ thiệt đó, giờ mình đi mỗi lần mình nghe cái mùi nước mắm. Hồi xưa mình nghe mùi nước mắm mình chịu không nổi. Bây giờ bây giờ mình nghe mùi nước mắm mình càng nghe càng ghiền, càng thích, không hiểu tại sao luôn á bà con. Đây. Đó cũng là những cái lu khạp quen thuộc chúng ta thấy ở chỗ dì Mười ha. Thì ở đây cũng vậy. Nhưng mà có những cái lu này nhỏ hơn nè. Đây. Em đang lấy ra đó hả? Ồ, đang nhĩ đây. Thơm quá. Buổi trưa là thơm nhất. Buổi trưa thơm, có nắng nó bốc mùi đó. Nó bốc hơi lên đúng không? Anh vẫn nghe nó thơm. Chứng tỏ là buổi trưa nó còn thơm lựng nữa. Người mà ta đi mua nước mắm mua mà ta chạy ngang rồi cái mùi nước mắm xong nó quay lại đó. Ở đây bán nước mắm này, nó mùi mà nó vậy rồi ngoài đường vậy. Ủa rồi từ những cái lu lớn bên đây là mình chiết qua đây hả? Chiết qua đây. Hồi xưa em làm mấy cái hồi xưa em còn làm ít á. Em làm mấy cái lu nhỏ gì không à. Quan thử lấy mình cái đường này xuống coi. Sao thấy giọt đó, thấy giọt. Đây nè. Bên kia nó chạy. Trăm gắn hả chị? Ủa sao có cái nó chảy nhiều không? Cái nó chảy ít quá. Từ từ bình tĩnh. Cái đấy chảy nhiều là em chưa có chỉnh lại nè, để chỉnh lại. Cái nào chảy nhiều là chưa có đạt đâu. Chảy nhiều là chưa đạt, chảy nhiều là nó sẽ bị không có được trồng. Nhưng mà cái chậm càng chậm là nó càng ngon. Càng chậm là càng trong càng ngon. Đây là mỗi cái thùng này nó có cái lỗ hả? Nó có cái lỗ, em phải chỉnh lại, em phải để cái cước này vô em chỉnh lại, em chưa chỉnh cái đó. Cái đó tại vì mình múc lên. Mình múc lên rồi nó chảy xuống nhanh quá, mình chưa chỉnh lại kịp. Rồi nó nhỉ từng giọt cho biết chừng nào nó đầy cái lu này ta? Nó nhỉ cỡ 2 tuần lễ. 2 tuần lễ mới đầy. 2 tuần mới đầy. Rồi xong còn phơi nắng tầm 2 tháng nữa. 1 tháng 2 tháng. Nhiều giống như là nước mưa hả? Lâu lắm. Em thấy được cái này, thấy cái gì đó. Càng chậm là càng ngon nha bà con. Hết hồn. Nhìn giống như hứng nước mưa á. Có nắng là nắng giọt nào đó xuống là nó chín giọt đó. Dạ, nắng. Chín đúng nó mà sẽ chín luôn. Cái này mình dùng cái từ là gì hôm bữa em nói là nấu hả?
Cái này em không có nấu, cái này nước mắm là mình để nhĩ rồi xong em phơi nắng. Phơi nắng cho nó chín đúng không? Dạ, phơi nắng. Vẫn là dùng cái từ nước mắm chín. Hôm bữa anh đi ở miền Trung á, anh thấy họ làm cái họ xài cái tấm panel mặt trời á. Dạ. Để họ cũng để làm chín để nó nhanh hơn á. Em cũng có coi. Chắc là họ dùng nhiệt á. Dạ, dùng nhiệt để cho nó mau chín, nó mau rã. Nó mau chín thì nó 6 tháng là xong rồi. Dạ. Còn ở mình là phải 12 tháng hơn đúng không? Dạ, em làm thì tự nhiên, chưa có dùng bất cứ cái gì hết cho nên nó lâu. Dạ. Mình trung bình là 12 tháng. Dạ, 12 tháng. 12 tháng thì nó thơm hơn, còn nếu mình ấy quá thì nó sẽ bị tanh, nó hôi hơn. Nhưng 12 tháng trở lên nó ngon. Nước mắm này hiện tại là 2 năm rồi. Mấy cái này là 2 năm. Ở cái cốt nhĩ ở chỗ Tuyền á mà là trung bình là một năm, trung bình là trên dưới 2 năm. Đó. Vậy là bạn biết là đó là 2 năm mà nó ngon tới mức nào. Rồi ủ chượp mà 24 tháng hơi bị kỳ công. Cái lưới hả? Cái này là cái lưới dạ, hả? cái lưới cước đó, em chỉnh nó bằng cái đó thấy nó ổn hơn. Chắc cái này có em tự chỉnh cái này chứ đâu. Em tự em ấy em thấy cái nào mà thấy được thì em làm. Nhưng cái nguyên lý nó là sao? Cái này chỉ là cái lưu đục cái lỗ thôi anh, rồi đổ cá lên rồi xong vậy xuống, không có gì hết. Nhưng mà sau bao nhiêu tháng thì nó mới qua đây? Thì em nói là ủ 1 năm đến 2 năm. Ủ 1 năm là mình ủ bên đây nè, xong rồi là mình đổ lên đây là cho nó nhảy xuống là được rồi. Vậy là toàn bộ cái khu này là 1 năm tới 2 năm xong rồi mình đưa qua đây. Dạ đúng rồi. Đây là chỉ là nhiệm vụ nó là nhảy thôi. Khi nào mà nó nhảy xong, nó đẹp rồi là em sẽ múc cái xác nó ra. Để em bán nước mắm nấu, bán rẻ, loại rẻ hơn. Dạ. Còn cái này thì rau cốt không. Thực ra thì cái công thức nó là giống nhau hết, nhưng mà do cái vì mình làm thủ công á cho nên là nhiều cái lượng muối nè khi mình để vào nó cũng đôi lúc nó nặng nhẹ, rồi do cá nữa đúng không? Dạ. Thì thành ra là đôi lúc mà một số mình cái nước mắm nhĩ mà thủ công hay là làm truyền thống, làm theo kiểu gia đình á thì các mấy cái mẻ nó ra nó không có giống nhau hoàn toàn. Dạ. Và đây cũng chính là một trong những cái điểm mà những cái điểm yếu của cái nước mắm nhĩ truyền thống, cho nên là có những hôm mà bà con ăn, có hôm người ta nói sao ngon quá, cái chai hôm trước tôi mua sao ngon quá, cái qua tháng sau mua sao cái chai này nó không được đậm đà những cái chai kia, là nó có nhiều lý do lắm. Trên thực tế là về mặt công thức là giống nhau, cái quy trình là giống nhau, ví dụ như lớp cá là bao nhiêu lớp muối là như thế nào là giống nhau hết đó, nhưng mà thì cái chất lượng cá cũng khác nữa. Nhiều khi con cá mà cá linh tròn mà nó cá linh non nhiều thì nó lại ra cái chất lượng khác, mà cá linh mà nó lớn một chút thì nó lại ra chất lượng khác, hoặc là nó lại lâu lâu nó pha nó có một vài loại cá khác vô nữa thì nó lại nó ra một cái chất lượng nó hơi khác chút xíu đó. Nhưng một cái chút xíu đó thôi nó làm cho cái chất lượng mình không đồng đều. Chứ còn về mặt quy trình là nó giống nhau. Dạ, đây là thưa quý vị các bạn, đây là bạn Bích Tuyền, chủ nhân của cơ sở nước mắm nhĩ Cá Linh Bích Tuyền. Mấy năm mà em? Em bắt đầu khởi nghiệp năm 2017. 2017, ồ vậy cũng ngang với bên chỗ dì Mười hả? Dạ đúng rồi. Mới 3 năm mà. Mà lý do sao em chuyển em làm nước mắm gì? Trước khi em làm nước mắm em làm gì? Trước khi em làm nước mắm là em công tác ở Ủy ban nhân dân xã An Hòa. Rồi xong cái do là dùng trước giờ là nước mắm là do ba em làm ăn không à. Trước nhà có chừng 2 khạp 3 khạp để ăn á. Rồi xong cái ba em bị bệnh. Rồi xong cái em mới nói là sao ba bị bệnh rồi chừng nữa ai làm nước mắm ăn giờ. Mà nhà thì không ai biết làm nước mắm chứ. Rồi xong cái em mới em hỏi ba em làm nước mắm, ba em dạy làm. Rồi em làm, rồi xong cái
Em nói sao mình không bán thì mình kiếm thêm thu nhập, thì mình bán thử coi mình để mình kiếm thêm thu nhập thêm. Rồi em sẵn ngoài lộ đó rồi em mới để cái bảng nhỏ xíu nè, để cái bảng là bán nước mắm nhĩ. Dạ, tại vì ở đây là không có ai bán nước mắm nhĩ hết, toàn là bán nước mắm nấu không à. Hoặc là bán nước mắm rất là rẻ, là 20.000 hay là 10.000, rất là rẻ mà. Vậy đó, rồi xong cái em mới bán thử và bán thấy được quá. Xong em mới gom hết tiền, nói chung làm được nhiêu là em mua lu. Hồi trước là em mua biết cái lu nhỏ này nè. Đợt trước anh vô anh dạ, cái lu nhỏ không à. Cái lu gì nè. Mua từng cái làm được nhiêu rồi cứ mua lu, rồi mua cá. Em làm. Rồi từ từ thì thấy khách cũng mua nhiều quá rồi em không có đủ đáp ứng. Rồi em mới vay mượn rồi thêm, rồi em mới mua lu khạp, rồi tới mua cá thì em mới kiếm tiền mua cá thêm. Dạ, gom cá. Mà cũng sợ lắm, nói chung là làm nhiều, nhưng mình đang làm ít mà tự nhiên làm nhiều thì sợ bán không được, này kia cũng rất là sợ này kia lắm. Bây giờ thì cũng thấy cũng ổn, khách hàng cũng nhiều rồi, cho nên em cũng mạnh dạn cũng đầu tư thêm một chút. Dạ. Sản lượng mình một cái năm vừa rồi bao nhiêu, được nhiêu tấn? Tấn cá. Năm rồi em mua vô là được có 2-3 tấn thôi. Tại vì cái năm trước nữa là em mua được 14 tấn, năm trước nó lại mua nhiều. Rồi năm sau em mua ít lại chút. Dạ. Em mua thường gói đầu là em bán 2 năm. Vậy đó. Tùy theo bán đắt bán ới à, tại vì có khi mà bán ới thì em bán 14 tấn đi là em bán được khoảng 3 năm. Lại nói dự trù là bán ới thì tầm 3 năm. Dạ. Rồi bán đắt thì 2 năm vậy đó, tùy theo mình bán đắt hay ới. Trời ơi, hình như là 10 tấn ra được bao nhiêu lít ta? 3.000. 3.000 lít. Dạ. Nói chung là 30%. Dạ, 30% cái 20 tới 30% dạ. Đó. Mình còn cô đặt lại, nói chung là phơi nắng mà nó còn sắc lại nữa. Đâu có nhiều đâu. Đúng không? 10 dạ. tấn mà ra có 3.000 lít đâu được nhiều đâu bà con. Mà nước mắm nhĩ thì nhĩ rất là lâu lắm mới được, như 1.000 lít thì nhĩ tầm 2 tháng. 2 tháng ra được 1.000, mà với coi em được 10, 20, 30, 40, 60, 70 lu vậy, 80 lu. 80 lu. 80 lu nhĩ. Ở ngoài sao có mấy cái hàng lu bự. Rồi sao là có mấy lu bự nữa hả? Dạ, ở ngoài sao có cái Ủa em ký hiệu mấy cái này là gì? Em để nhớ cái nhĩ này dạ. Là chữ N là chữ nhĩ. 1 nhĩ, 2 nhĩ, 3 nhĩ. Dạ. Còn R là gì? Em giờ là cái lu rồng á. À, lu rồng. Mỗi cái em để gì cho dễ biết thôi. Còn như nhìn cảnh này nhìn thấy thương quá, thiệt luôn á. Không biết bà con thấy sao, chứ mình biết là đi vào trong những cái nhà thùng nước mắm lớn thì nhìn nó rất là hoành tráng ha, nhưng mà đi vào những cái nơi mà làm nước mắm nhĩ Cá Linh giống như nhà của Tuyền này, rồi nhà của dì Mười, nhà dì Mười là còn lu còn to còn nhiều hơn. Đó, còn cái nơi mà mình đầu tiên mình vào á, mình vào tham quan đó là cái chỗ của Tuyền á, cách đây khoảng 5 rưỡi á, khoảng hơn năm. Đó, mà trước đó thì cái cơ duyên làm cho mình thích cái nước mắm nhĩ Cá Linh là vì có một lần mình đi Long Xuyên, ngồi trên cái bè đi coi đổ vớn cá, rồi đi coi cào cá Linh á, mùa nước nổi, thì mới thấy cái gia đình mới mời cho mình một cái lẩu, xong đem ra một cái chai. Cái gia đình anh chị đó cho anh một cái chai, mang ra một cái chai bằng cái chai giống chai nước suối vậy đó, và nói nước mắm Cá Linh mà tự ủ luôn. Thì hầu hết là bà con ở miền Tây, hay là nhất là các bà con ở các tỉnh có cái mùa nước nổi như là An Giang nè, đúng không? An Giang, Đồng Tháp, Long An thì không nhiều, An Giang với Đồng Tháp là nhiều. Thì người ta ăn nước mắm Cá Linh nhiều lắm, mà mình lại cũng mình ăn sao mình thấy nó ngon kỳ lạ. Rồi một cái đợt về có duyên về Đồng Tháp làm mấy cái phóng sự ở Đồng Tháp, thì gặp được Tuyền, xong mà tới tham quan, xong thấy trời ơi, ở lúc đó chỉ có ngoài sân thôi, để mấy cái thùng nhỏ nhỏ thôi à. Nhìn thấy làm cho mình nung nấu, mình nói làm sao mà phối hợp được, hợp tác được với Tuyền, và thật sự là cuối cùng là cũng hai anh em cũng đồng hành với nhau cũng mất cả năm trời. Riêng mà cái chuyện nghiên cứu qua lại cũng hơn 6 tháng em mới tìm ra được cách để phối hợp được từ cái nhĩ cốt mà ngon như vậy, để về làm sao mà kết hợp với khoa học, với công nghệ, để làm sao chúng ta ra được những cái chai nước mắm nhĩ mà nó ổn định 1.000 chai như một, 1 triệu chai như một. Đó chính là cái nước mắm nhĩ Cá Linh Mekong mà quý vị các bạn
thấy mình hay quảng bá đó mà thực sự không dám bán luôn, bán sợ hết. Ồ, nay quay lại thấy phía sau này, em đưa ra phía sau này thấy mở rộng lên, thấy chút thấy vui ghê á. Em còn cái phía sau nữa đúng không? Em còn muốn làm tuốt ở đằng sau nữa kìa mà em chưa có điều kiện. Chưa điều kiện hả? Dạ. Em còn ngoài sau rộng lắm. Thôi em bây giờ quyết tâm sang năm làm thôi. Nói chung là em là có cái mục tiêu là ra tuốt ngoài đó lận. Em mấy đó. Đấy, nhưng quan trọng là cái nguồn nguyên liệu đúng không? Dạ đúng rồi. Không có cá là cũng thua luôn, không có cách nào. Chỗ này là mới làm thêm nè, năm nay mới làm mấy tháng trước nè, làm thêm ở rộng ở trên này. Đó, quý bà con cô bác thấy là cái người đó, các bà con nông dân ở miền Tây nói chung và ở Hồng Ngự, Đồng Tháp nói riêng là còn khó khăn lắm. Đó, và rất là đặc biệt các bạn trẻ như bạn Tuyền rồi bạn Diệu ở bên dì Mười nè, cố gắng giữ cái nghề của cha mẹ. Hồi nãy thấy ba ngồi trước hả? Dạ vâng. Ba mì tê bí. Nãy thấy chú ngồi phía trước, ngồi cái xe lăn rồi nữa. À, là cái này là nghề là ba truyền lại đó. Dạ. Hồi đó ở đây ba làm nước mắm nhĩ cũng, nói chung ba cũng đi học hỏi. Hồi xưa thì bà nội làm nước mắm, rồi bà nội làm nước mắm nấu. Xong rồi tới ba, rồi ba làm nước mắm nhĩ, ba học hỏi ở đâu không biết nữa. Rồi xong ba tự làm vậy đó. Dạ. Ngày không ai biết làm đâu, không ai biết làm hết. Hay thiệt chứ. Có những cái hộ mà người ta cha truyền con nối luôn á, mấy đời trước luôn á, đúng không? Dạ. Nhiều khi đời ba, cái trước đời ba là ai, ông bà gì làm đâu biết. Rồi. Dạ, thưa quý vị các bạn, hôm nay là mời đưa mọi người đi một vòng ha. Đi ra cái chỗ đổ vớn cá thì rất là vui. Đó, cho mọi người thấy cái khung cảnh mùa nước nổi đã cuối mùa rồi. Rồi thấy bây giờ cá linh mà để đi mà lấy được độ vớn này còn lâu lắm. Đó, bây giờ là người ta đóng đáy, mà đóng đáy là phải nói là phải lên tới biên giới ngay chỗ mấy người mà Campuchia đó thì mới nhiều đúng không? Chứ còn ở đây là không có luôn, nói giờ về tới Hồng Ngự là không còn cá luôn. Cho nên để có được cái nguồn nguyên liệu mà làm ra những chai nước mắm cá linh là vô cùng khó khăn. Cho nên nó quý lắm, quý hiếm mà chưa có cái giải pháp để nuôi. Chị có bán trong cái nó chỉ sống trong môi trường tự nhiên, một năm chỉ có 3 tháng à. Mùa nước nổi về thì cá về, mà nước không về là cá không về luôn. Rồi thôi tối rồi, đi. Thơm quá. Bữa nay mưa không có, trời âm u không có. Dạ rồi, chắc có lẽ là tới đây thì xin được khép lại video này. Tại đây mình đang có mặt tại cơ sở nước mắm nhĩ truyền thống của Bích Tuyền. Thật ra là muốn giới thiệu này cái cơ sở này ngay từ những ngày đầu đến đây rồi. Nhưng mà vì ấp ủ là phải làm có một cái gì đó hợp tác giữa hai bên, và giờ tới thời điểm này thì cái nước mắm nhĩ cá linh Mekong mà do Coleman sản xuất đó, thực sự đây là xuất phát từ đây. Đó. Toàn bộ nước mắm nhĩ cốt ở đây là đưa về một cái đối tác nữa gia công sản xuất và kết hợp với khoa học kỹ thuật để làm sao chúng ta có được một cái vị nước mắm mà nó vừa hợp khẩu vị với quý vị các bạn, và nó cũng vừa bảo quản được đúng nguyên tắc, đúng quy trình, và cái thứ ba nữa là làm sao cái chất lượng nó đồng đều. Rất là vui luôn, thật sự hạnh phúc lắm. Nên mình nhớ lúc mà mấy cái anh mới làm cái chai nước mắm, mới ra được cái chai nước mắm nhĩ cá cơm đầu tiên là trời ơi muốn khóc luôn. Xong mà tới nước mắm nhĩ cá linh là coi như là không biết nói bằng cái gì luôn, không khóc được nữa luôn. Ra được một cái chai rồi xong ra được bà con đón nhận mà bây giờ không dám bán luôn. Thì mong rằng là quý bà con cô bác tiếp tục ủng hộ nha. Đừng có so sánh giữa cái nước mắm nhĩ cá linh với nước mắm nhĩ cá cơm. Nói chung là nước mắm Việt Nam mình là ngon lắm, mỗi cái ngon kiểu, cái kia cá biển. Còn cái này là cá sông, cá của đồng bằng, của đồng bằng sông Mekong. Và thực sự thì mỗi cái nó có cái ngon khác biệt với nhau. Và mình đang rất là nung nấu là cái sự hợp tác của mình với lại chỗ Bích Tuyền nè,
tại chỗ dì Mười, và hy vọng là còn nhiều, hy vọng làm sao tạo được một cái phong trào để cho các hộ dân các hộ bà con ở Đồng Tháp hoặc An Giang sẽ kết nối được nhiều hơn nữa, để làm sao mà tạo thành một cái vùng để sản xuất, một cái làng để sản xuất nước mắm nhĩ theo phương pháp truyền thống, nước mắm nhĩ Cá Linh của đồng bằng sông Mekong. Rồi thôi, chúc cho công việc kinh doanh của Tuyền ngày một phát triển hơn ha. Dạ. Vậy hy vọng anh em mình sẽ gắn bó, phải đồng hành nhau rất là lâu, rất là xa, và sẽ nghĩ ra nhiều cách để làm sao để cho những cái bạn khởi nghiệp giống như Tuyền, giống như con dâu của dì Mười, những bạn trẻ mà đang rất là làm sao này để có thể giúp cho các bạn có những ý tưởng khởi nghiệp mà cuối cùng là biến tất cả mọi giấc mơ thành hiện thực. Biết là đường phải dài lắm nhưng mà thôi cố gắng. Mong quý vị và bạn ủng hộ nha. Nước mắm nhĩ Cá Linh Mekong, nước mắm nhĩ Cá Linh truyền thống của Bích Tuyền, nước mắm nhĩ Cá Linh của dì Mười. Xin chào tạm biệt. Yeah.